Chào mừng bạn đã quay trở lại. Có một vài framework lập trình học sâu có thể giúp bạn hiệu quả hơn nhiều trong cách bạn phát triển và sử dụng các thuật toán học sâu. Một trong những framework này là TensorFlow. Những gì tôi hy vọng thực hiện được trong video này là cùng bạn xem qua cấu trúc cơ bản của một chương trình TensorFlow để bạn biết cách bạn có thể sử dụng TensorFlow để triển khai các chương trình như vậy. Tự mình triển khai mạng Neuron. Và sau đó, sau video này, tôi sẽ để bạn đi sâu hơn vào một số chi tiết và có được kinh nghiệm lập trình với TensorFlow trong bài tập lập trình của tuần này. Bài tập lập trình của tuần này yêu cầu thêm một chút thời gian, vì vậy hãy lên kế hoạch hoặc dành ra thêm một chút thời gian để hoàn thành nó. Để làm ví dụ, giả sử rằng bạn có một số hàm chi phí key mà bạn muốn giảm thiểu. Và đối với ví dụ này, tôi sẽ sử dụng hàm chi phí rất đơn giản này key của WF bằng WF bình phương trừ 10 WF cộng 25. Đó là hàm chi phí. Bạn có thể nhận thấy rằng hàm này thực ra là WF trừ 5 bình phương. Nếu bạn khai triển biểu thức bậc 2 này, bạn sẽ nhận được biểu thức trên. Và vì vậy, giá trị của WF làm tối thiểu hóa điều này là WF bằng 5. Nhưng giả sử chúng ta không biết điều đó và bạn chỉ có hàm này, hãy xem cách bạn có thể triển khai một cái gì đó trong TensorFlow để giảm thiểu điều này. Bởi vì một cấu trúc chương trình rất giống có thể được sử dụng để huấn luyện mạng Neuron, nơi bạn có thể có một số hàm chi phí phức tạp key của WB phụ thuộc vào tất cả các tham số của mạng Neuron của bạn. Và tương tự, bạn sẽ sử dụng TensorFlow để tự động cố gắng tìm các giá trị của WF và B để giảm thiểu hàm chi phí này. Nhưng hãy bắt đầu với ví dụ đơn giản hơn ở bên trái. Vì vậy, tôi đang ở trong Python trong sổ ghi chép Jupyter của mình. Để khởi động TensorFlow, bạn nhập NumPy hoặc NumPy dưới dạng NP, nhập TensorFlow dưới dạng TF. Vì vậy, đây là cách thông thường. Đây là những gì mà hầu hết mọi người nhập chính xác để nhập TensorFlow dưới dạng TF. Điều tiếp theo bạn muốn làm là định nghĩa tham số WF trong TensorFlow. Bạn sẽ sử dụng TF variable để biểu thị rằng đây là một biến, khởi tạo nó bằng 0 và kiểu của biến là một số dấu phẩy động. Vì vậy, dtype bằng TF float 32. Đây là một số dấu phẩy động TensorFlow. Tiếp theo, hãy định nghĩa thuật toán tối ưu hóa mà chúng ta sẽ sử dụng. Trong trường hợp này, thuật toán tối ưu hóa Adam. Vì vậy, Optimizer bằng TF Keras Optimizers chấm Adam và hãy đặt tốc độ học là 0.1. Bây giờ chúng ta có thể định nghĩa hàm chi phí. Hãy nhớ rằng hàm chi phí là WF bình phương trừ 10 WF cộng 25. Vì vậy, hãy để tôi viết điều đó ra. Chi phí là WF bình phương trừ 10 WF cộng 25. Điều tuyệt vời về TensorFlow là bạn chỉ phải triển khai truyền xuôi. Nghĩa là bạn chỉ phải viết mã để tính giá trị của hàm chi phí. Và TensorFlow có thể tìm ra cách thực hiện truyền ngược hoặc thực hiện tính toán gradient. Một cách để làm điều này là sử dụng gradient tape. Hãy để tôi cho bạn thấy cú pháp với TF gradient tape. Dưới dạng tape, tính chi phí như sau. Trực giác đằng sau cái tên gradient tape là sự tương tự với các băng cassette cũ, nơi gradient tape sẽ ghi lại chuỗi các hoạt động khi bạn đang tính hàm chi phí trong bước chuyển xuôi. Và sau đó khi bạn phát lại băng ngược, theo thứ tự ngược lại, nó có thể xem lại thứ tự các hoạt động theo thứ tự ngược lại, và trên đường đi, tính toán chuyển ngược và các gradient. Bây giờ, hãy định nghĩa một hàm bước huấn luyện để lặp lại. Chúng ta sẽ định nghĩa một bước huấn luyện duy nhất là hàm này. Để thực hiện một lần lặp huấn luyện, bạn phải định nghĩa các biến có thể huấn luyện là gì. Vì vậy, các biến có thể huấn luyện chỉ là một danh sách chỉ có WF. Và sau đó chúng ta sẽ tính toán các gradient với điều này. Với tape, các biến có thể huấn luyện chi phí.
Sau khi thực hiện điều này, giờ đây bạn có thể sử dụng trình tối ưu hóa để áp dụng các gradient, và các gradient là grads, và các biến có thể huấn luyện. Và cú pháp chúng ta sẽ sử dụng là chúng ta thực sự sẽ sử dụng hàm zip, hàm tích hợp sẵn của Python, để lấy danh sách các gradient, lấy danh sách các biến có thể huấn luyện, và ghép chúng lại với nhau để các gradient, và hàm zip chỉ lấy hai danh sách này, và ghép các phần tử tương ứng. Tôi sẽ nhập print vkf ở đây chỉ để in giá trị ban đầu của vkf. Chúng ta chưa thực sự chạy bước huấn luyện. Vì vậy, tất cả hy vọng tôi không có lỗi cú pháp. Vì vậy, vkf ban đầu có giá trị bằng 0, đó là những gì chúng ta đã khởi tạo nó. Và bây giờ hãy chạy một bước của thuật toán học tập nhỏ của chúng ta và in giá trị mới của vkf. Ồ, và bây giờ nó đã tăng một chút từ 0 lên khoảng 0.1. Bây giờ hãy chạy 1000 lần lặp của bước huấn luyện của chúng ta. Vì vậy, đối với y trong phạm vi 1000 bước huấn luyện, print vkf và hãy xem điều gì xảy ra. Chạy khá nhanh, aha, và bây giờ vkf gần bằng 5, mà chúng ta biết là giá trị nhỏ nhất của hàm chi phí này. Vậy có tuyệt không? Chúng ta chỉ cần chỉ định hàm chi phí, không cần phải lấy đạo hàm, và TensorFlow đã tìm ra cách giảm thiểu điều này cho chúng ta. Tôi hy vọng điều này mang lại cho bạn cảm giác về cấu trúc rộng của một chương trình TensorFlow. Và khi bạn thực hiện bài tập lập trình của tuần này và tự mình nghịch ngợm hơn với mã TensorFlow, một số hàm mà tôi vừa sử dụng ở đây sẽ trở nên quen thuộc hơn. Chỉ cần một vài điều cần lưu ý. Vkf là tham số bạn muốn tối ưu hóa. Đó là lý do tại sao chúng ta khai báo vkf là một biến. Và tất cả những gì chúng ta phải làm là sử dụng gradient tape để ghi lại thứ tự của chuỗi các hoạt động cần thiết để tính hàm chi phí. Và đó là cho chuyển xuôi. Và TensorFlow có thể tự động tìm ra cách lấy đạo hàm đối với hàm chi phí. Và đó là lý do tại sao trong TensorFlow, về cơ bản bạn chỉ phải triển khai bước chuyển xuôi và nó sẽ tìm ra cách thực hiện tính toán gradient. Bây giờ, có một tính năng nữa của TensorFlow mà tôi muốn cho bạn thấy. Trong ví dụ chúng ta đã xem xét cho đến nay, hàm chi phí là một hàm cố định của tham số hoặc biến vkf. Nhưng một trong những hàm bạn muốn giảm thiểu là một hàm không chỉ của các tham số, không chỉ của vkf, mà còn là một hàm của tập huấn luyện của bạn. Vì vậy, giả sử bạn có một số dữ liệu huấn luyện x, và x hoặc y, và bạn đang huấn luyện một mạng neuron, trong đó hàm chi phí phụ thuộc vào dữ liệu của bạn x hoặc x và y, cũng như các tham số vkf. Làm thế nào để bạn đưa dữ liệu huấn luyện đó vào một chương trình TensorFlow? Hãy xem qua một phiên bản khác về cách triển khai tất cả những điều này. Tôi vẫn sẽ định nghĩa vkf là biến. Cũng sẽ sử dụng chỉnh tối ưu hóa atom. Nhưng bây giờ tôi sẽ định nghĩa x là một danh sách các số dưới dạng một màng. Và tôi sẽ đưa vào một âm 10 và 25. Và đây sẽ là một float 32 khác. Vì vậy, ba số này, một âm 10 và 25 sẽ đóng vai trò là các hệ số của hàm chi phí. Vì vậy, bạn có thể coi x giống như dữ liệu điều khiển các hệ số của hàm chi phí bậc 2 này. Vì vậy, bây giờ hãy để tôi định nghĩa hàm chi phí mà chúng ta sẽ giảm thiểu như. Giống như trước đây, ngoại trừ việc bây giờ tôi sẽ viết x của không nhân với cái đó cộng với x của một nhân với cái đó cộng với x2. Vì vậy, đây là hàm chi phí tương tự như hàm trên, ngoại trừ các hệ số bây giờ được kiểm soát bởi phần dữ liệu nhỏ x này mà chúng ta có. Vì vậy, bây giờ hàm chi phí này tính toán chính xác hàm chi phí giống như bạn có ở trên, ngoại trừ phần dữ liệu nhỏ này trong mảng x kiểm soát các hệ số của hàm chi phí bậc 2. Bây giờ hãy để tôi viết print vkf. Điều này sẽ không làm gì cả vì vkf vẫn là 0. Nó chỉ là giá trị ban đầu.
Nhưng nếu sau đó bạn sử dụng trình tối ưu hóa để thực hiện một bước của thuật toán tối ưu hóa, sau đó hãy in VCAP một lần nữa, hãy xem điều đó có hoạt động không. Tuyệt vời! Bây giờ điều này đã thực hiện một bước tối ưu hóa Atom. Và vì vậy VCAP một lần nữa khoảng 0.1. Vì vậy, cú pháp Optimizer Minimize Cost Function và sau đó danh sách các biến VCAP, đó là một cú pháp thay thế đơn giản hơn, hoặc thực hiện điều tương tự như các dòng trên với Gradient Tape và Apply Gradients. Bây giờ chúng ta đã triển khai một bước huấn luyện duy nhất. Hãy đặt toàn bộ vào một vòng lặp. Dev Training X VCAP Optimizer định nghĩa hàm chi phí trong phạm vi của hàm này và sau đó cho y trong phạm vi 1000. Hãy chạy 1000 lần lặp và sau đó chúng ta sẽ trả về VCAP. Vì vậy, we will return W. So xem điều đó làm gì. Bạn thấy đấy. Và bây giờ VCAP gần đạt đến mức tối thiểu được đặt thành giá trị gần bằng 5. Vì vậy, hy vọng điều này mang lại cho bạn cảm giác về những gì TensorFlow có thể làm. Và điều làm cho nó trở nên mạnh mẽ như vậy là tất cả những gì bạn cần làm là chỉ định cách tính hàm chi phí. Và sau đó nó lấy đạo hàm và nó có thể áp dụng một trình tối ưu hóa chỉ với một hoặc hai dòng mã. Vì vậy, đây là mã một lần nữa. Và trong trường hợp một số hàm hoặc biến này vẫn có vẻ hơi bí ẩn đối với bạn, chúng sẽ trở nên quen thuộc hơn sau khi bạn thực hành với nó một vài lần bằng cách thực hiện bài tập lập trình. Vậy mã này thực sự làm gì? Hãy tập trung vào phương trình này. Trọng tâm của một chương trình TensorFlow là một cái gì đó để tính chi phí. Và sau đó, TensorFlow tự động tìm ra các đạo hàm và cách giảm thiểu chi phí. Vì vậy, những gì dòng mã này đang làm là cho phép TensorFlow xây dựng một đồ thị tính toán. Và những gì một đồ thị tính toán làm là như sau. Nó lấy x0 và nó lấy VCAP, và VCAP được bình phương. Vì vậy, có VCAP bình phương. Và sau đó x0 và VCAP bình phương được nhân với nhau để cho x0 nhân VCAP bình phương. Và cứ tiếp tục qua nhiều bước cho đến khi cuối cùng điều này được xây dựng để tính hàm chi phí. Tôi đoán bước cuối cùng sẽ là thêm vào hệ số cuối cùng đó. Điều tuyệt vời về TensorFlow là bằng cách triển khai về cơ bản truyền xuôi thông qua đồ thị tính toán này, TensorFlow sẽ tự động tìm ra tất cả các phép tính ngược cần thiết, và nó sẽ tự động có thể tìm ra tất cả các bước lùi cần thiết để triển khai backprop. Điều đó không tuyệt sao? Và đó là lý do tại sao bạn không cần phải triển khai backprop một cách rõ ràng. TensorFlow tìm ra nó cho bạn. Và đây là một trong những điều làm cho các framework lập trình giúp bạn trở nên thực sự hiệu quả. Và cũng có rất nhiều thứ bạn có thể thay đổi chỉ với một dòng mã. Ví dụ, nếu bạn không muốn sử dụng trình tối ưu hóa Atom và bạn muốn sử dụng một trình tối ưu hóa khác, thì chỉ cần thay đổi dòng mã này và bạn có thể nhanh chóng hoán đổi nó cho một thuật toán tối ưu hóa khác. Tất cả các framework lập trình học sâu hiện đại phổ biến đều hỗ trợ những thứ như thế này, và nó giúp việc phát triển thậm chí các mạng neuron khá phức tạp trở nên dễ dàng hơn nhiều. Vì vậy, tôi hy vọng điều đó đã cho bạn một ý tưởng về cấu trúc điển hình của một chương trình TensorFlow. Để tóm tắt tài liệu từ tuần này, bạn đã thấy cách tổ chức một cách có hệ thống quá trình tìm kiếm siêu tham số. Bạn cũng đã thấy chuẩn hóa batch và cách bạn có thể sử dụng nó để tăng tốc độ huấn luyện mạng neuron của mình. Và chúng ta cũng đã trò chuyện về các framework lập trình học sâu và bạn đã học về TensorFlow.
Tôi hy vọng rằng bạn sẽ tiếp tục và thử và tận hưởng bài tập lập trình của tuần này. Điều này sẽ giúp bạn làm quen hơn nữa với những ý tưởng này.